Các chị em của tôi ơi, tôi thực sự có thể nhìn thấy được đó. Đúng rồi, anh đã có thể nhìn thấy rồi. Nào, Dương Phong này, xem thử kích cỡ của chị là gì nào. Quản lý Triệu kêu mọi người xuống lầu họp đó. Lại họp sao? Dương Phong. Quản lý Triệu nói sẽ không truy cứu anh nữa, anh yên tâm đi nhé. Sao Triệu Dũng lại rộng lượng như vậy được chứ? Quản lý Triệu còn nói là anh ta không biết đêm đó người ở trong phòng bao Phượng Hoàng là Diệp Tổng. Nếu như không có anh thì cửa tiệm của chúng ta đã phải đóng cửa rồi. Anh ta nói là muốn thưởng cho anh đó. Thưởng cho tôi sao? Dương Phong, tôi đã thích anh rất lâu rồi. Cô làm gì vậy? Dương Phong ơi, tôi thích anh. Trần thiếu gia, tôi có thể đảm bảo mà nói cho anh biết, cái thằng Dương Phong này không ngủm cũng phải tan. Vương Hổ sắp đến rồi. Vương Hổ của bang Hắc Kim sao? Đúng vậy, chính là bá chủ của con đường phía đông đó. Đàm Lily đây là bị đánh thuốc rồi sao? Huyệt hợp cốc. Đây là thứ mà Triệu Dũng kêu cô đem đến sao? Anh ta đã cho cô ăn cái gì rồi sao? Đồ uống. Anh ta nói đó là đồ nhập khẩu. Triệu Dũng cái tên rác rưởi đó. Đàm Lily, con đàn bà thúi. Thằng rác rưởi này, ông đây trừng trị chúng bây. Lên. Đã ngủ với người phụ nữ của ông đây mà còn dám đánh ông đây. Chán sống rồi phải không? Anh Hổ, là do tôi đã quyến rũ anh ấy đó, con đàn bà thúi. Thả ra, ông đây đánh cô ta xong thì sẽ đến lượt cậu. Cậu có biết ông đây là ai không hả? Ông là người của bang Hắc Kim đó. Chán sống rồi sao? Đừng mà Dương Phong. Anh Hổ ơi, không liên quan gì đến Dương Phong cả. Tất cả đều là do tôi. Chúng ta quen nhau nhiều năm như vậy. Ông đây luôn cho rằng cô là một người kiên cường khí khái, nên chưa bao giờ động vào một ngón tay của cô. Tôi không ngờ cô lại là cái loại kiên cường này. Con đàn bà thúi. Đừng tự nói mình cao thượng như vậy chứ. Dương Phong ơi, anh Hổ chưa bao giờ cưỡng chế ép buộc tôi cả. Đó là bởi vì anh ta có lòng nhưng không có sức. Ý cậu là sao? Ý tôi là anh chỉ có thể ở trước mặt phụ nữ nhìn chằm chằm mà thôi, chứ hàng của anh không dùng được. Cậu làm nhục tôi sao? Tôi có làm nhục anh hay không thì anh tự biết mà. Có chút bệnh vặt này thôi mà anh còn không dám thừa nhận, mà còn xưng là bá chủ đường phía đông gì chứ. Đợi đến khi cậu giống như một tên thái giám thì cậu sẽ không còn ở đây mà nói mấy lời vớ vẩn này nữa đâu. Tìm một ông bác sĩ trung y châm cứu một chút vào những vị trí này, rồi ngày mai anh sẽ phải đến cảm ơn tôi đó. Làm qua loa vài cái, lừa kẻ ngốc sao? Mang theo người của anh. Cút đi. Đợi đó. Đi thôi. Đây không phải là nhị tiểu thư của Diệp gia, Diệp Minh đây sao? Từ Nhược Mộng. Buổi họp lớp lần trước là ai nói là đã từ chối Trần Kim Phong đến chỗ này nhiều lần nhỉ? Trần Kim Phong sao? Toàn bộ Hải Châu này, người phụ nữ có thể từ chối Trần Kim Phong, sợ là không có được bao nhiêu người. Chồng ơi, không phải là hôm nay anh đã nhìn thấy một người rồi sao? Diệp Minh. Cô chọn tới chọn lui, lại chọn cái thứ như thế này sao? Tôi chọn loại đàn ông nào không liên quan gì đến cô cả. Lo chuyện bao đồng. Cô nghĩ là tôi muốn quan tâm cô sao? Còn không phải do sợ cô làm mất mặt chị em chúng ta sao? Tôi với cô thân nhau lắm sao? Mấy chị em chúng ta tìm đàn ông không phải là thiếu gia nhà giàu thì cũng là người có quyền cao chức rộng. Giống như Minh Đạt nhà tôi này, anh ấy là lãnh đạo tối cao của sở công thương đó. Còn cô thì lại tìm được một tên quê mùa. Chắc không phải vừa mới ra khỏi núi đâu nhỉ? Thôi mà, được rồi. Đây là danh thiếp của tôi, cô xem thử.
Tốt nhất cô nên quỳ xuống đất và nhặt tấm danh thiếp lên đi. Cô có thể để chúng tôi ăn một bữa trọn vẹn được không vậy? Mắt nhìn đàn ông của cô không tốt thì cũng thôi đi, nhưng lại không có não. Đắc tội với Minh Đạt nhà tôi, về sau công việc kinh doanh của Diệp gia của cô còn muốn hoạt động bình thường không vậy? Từ Nhược Mộng, ý cô là sao? Minh Đạt ơi, sau này anh đừng xử lý đơn xin phê duyệt của Diệp gia bọn họ nữa, được? Từ Nhược Mộng, đi ra ngoài ăn một bữa cơm mà cũng gặp chuyện phiền phức nữa. Minh Đạt ơi, chúng ta đổi nhà hàng khác đi, được không ạ? Được chứ, nghe lời em hết. Đi thôi. Cậu trai này, cậu không cần phải tức giận đâu. Tôi và Minh Minh đang vui vẻ ăn cơm ở đây, thì đột nhiên xuất hiện con đàn bà độc địa khiến người ta ghê tởm. Tôi không nên tức giận sao? Nói ai là đồ đàn bà độc địa đó, còn cần phải nói nữa sao? Cái miệng đó của cô, xem thử xem, mùi hôi thối nồng nặc. Đồ quê mùa này anh chán sống rồi sao? Không cần phải đi tìm nhà vệ sinh đâu, chỉ cần nhìn vào miệng của cô là biết rồi. Minh Đạt ơi, anh ta bắt nạt em. Phụ nữ bọn họ cãi vặt với nhau, một người đàn ông như anh xen vào làm gì? Đừng nhỏ nhen như vậy có được không? Thật sự không có tấm lòng rộng lượng, được như anh Lưu đây. Minh Đạt nhà tôi là ai chứ? Anh có thể so sánh được sao? Thật sự không thể so sánh được. Biết vậy là tốt. Anh Lưu này, chúc mừng nhé. Chúc mừng gì? Bây giờ biết nói lời dễ nghe sao? Làm trò hề. Đàn ông mà, dù gì cũng phải rộng lượng một chút chứ. Đúng vậy, có thể bao dung được cả chuyện trong bụng của vợ mình đang mang thai đứa con của người đàn ông khác luôn mà. Đây không phải điều mà người bình thường có thể so được đâu. Khâm phục. Khâm phục thật đó. Anh đang nói nhảm cái gì vậy hả? Cậu làm như vậy nhàm chán lắm đó. Tôi thấy Diệp gia là cảm thấy bản thân đang phát triển suôn sẻ quá rồi phải không? Tôi cũng không ngại chèn ép đà phát triển của Diệp gia đâu. Cần gì phải căng thẳng như vậy chứ? Anh Lưu không thể làm cho vợ mình có thai được, thì hãy để những người đàn ông khác giúp đi. Hơn nữa có thai, đây chẳng phải là tin vui lớn hay sao? Còn dám nói nhảm nữa thì tôi sẽ xé nát cái miệng tối của anh ra đó. Thủ tục phê duyệt của Diệp gia về sau đừng hòng được thông qua ở chỗ của tôi. Diệp Minh, tôi nói cho cô biết, chuyện này còn chưa xong đâu. Chuyện này còn phải tiếp tục chứ. Nói thế nào thì bé con cũng phải tầm 9 tháng mới có thể ra ngoài. Cậu nói nhảm thêm một câu nữa thử xem. Anh Lưu này, tôi có nói lung tung hay không thì anh đưa cô ta đến bệnh viện kiểm tra một chút là biết. Sáng sớm em đã đi bệnh viện rồi đúng không? Minh Đạt, chúng ta đi thôi. Em không. Minh Đạt. Cái gì đây? Em thật sự có thai rồi sao? Minh Đạt, không phải lần trước anh đã đến chỗ của trưởng khoa Trương sao? Ông ấy nói bệnh của anh đã khỏi rồi. Em muốn tạo cho anh một bất ngờ đó. Bất ngờ sao? Bất ngờ cái gì chứ? Đi mau. Làm thế nào mà anh biết được Từ Nhược Mộng đang mang thai vậy? Cơ thể có bệnh có thể được biểu hiện ra dưới dạng khí, cũng có thể biểu hiện lên trên khuôn mặt. Vậy anh nhìn tôi thử xem. Tôi cảm thấy cô bây giờ có phải đã bắt đầu thích tôi rồi phải không? Anh Lưu, Dương Phong anh ấy thực sự có lòng tốt. Cô Diệp, Từ Nhược Mộng cô ta nói năng bậy bạ. Tôi vô cùng xin lỗi vì những rắc rối mình đã gây ra cho cô. Hôm nay tôi sẽ ly hôn. Cậu Dương, nếu không có cậu thì tôi vẫn chưa biết chuyện gì cả. Cảm ơn rất nhiều. Xin hỏi cậu Dương, làm thế nào cậu phát hiện ra vậy? Nhìn ra đó. Vậy cậu Dương này, vấn đề này của tôi còn cách nào chữa được không vậy? Đơn giản thôi. Đơn giản sao? Tôi đã chạy chữa ở vô số bệnh viện, uống không biết bao nhiêu loại thuốc, đều vô dụng. Anh đó, không phải chỉ là do mấy con nòng nọc không đủ sức sống thôi sao? Có chuyện gì to tát đâu. Có giấy và bút không? Dựa theo đơn thuốc này mà uống. Hôm nay uống, ngày mai thấy hiệu quả. Nhanh như vậy sao? Có nhanh hay không? Anh thử là biết ngay mà. Vô cùng cảm ơn cậu. Nếu như có hiệu quả, tôi sẽ biết ơn vô cùng. Thôi tôi không làm phiền hai người nữa. Dương Phong, anh không thể kê bừa đơn thuốc cho người ta được. Ông nội, anh còn dám tới sao? Cái đồ tham lam không biết điểm dừng.
Dương Phong, tôi hỏi cậu, viên bích tỷ đó từ đâu mà có? Dương Phong đã chữa khỏi chứng đau nửa đầu của Tô Thúy Vân. Nên Tô Thúy Vân, ông hỏi cháu sao? Kẻ trộm này quả nhiên giỏi nhỉ, đã trộm cả trái tim của Diệp Minh đi luôn rồi. Ai là kẻ trộm? Anh là kẻ trộm đó, trộm mất viên bích tỷ của Tô Thúy Vân. Trộm sao? Chẳng lẽ là Tô Thúy Vân tặng cho anh sao? Được thôi, cô nói trộm thì là trộm đi. Nói chuyện trộm cắp một cách rất thản nhiên như vậy, xem ra là trộm quen thói rồi nhỉ. Nhưng cậu có biết chuyện này sẽ mang đến cho Diệp gia mối nguy lớn như thế nào không hả? Ông nội, Diệp Minh luôn mang theo một tên trộm ở bên cạnh mình. Cháu cho rằng cô ta đã không còn thích hợp ngồi ở vị trí tổng giám đốc này nữa rồi. Công ty đang gặp khủng hoảng lớn như vậy mà cô không biết. Cô cảm thấy thích hợp không? Tập đoàn Thiên Hải của chúng ta rớt từ 3 sao xuống còn 1 sao. Sao cơ? Cũng bởi vì cháu đã tìm một người đàn ông không sạch sẽ về. Ông nội ơi, tập đoàn Thiên Hải có một hệ thống xếp hạng sao riêng biệt. Chuyện này không liên quan gì đến Dương Phong cả. Anh ta đã trộm viên bích tỷ của Tô Thúy Vân. Tập đoàn Thiên Hải đã điều tra ra mối quan hệ giữa hai người. Chút giận lên đầu Diệp gia chúng ta, do đó mà hạ xuống xếp hạng sao của chúng ta. Cô nói xem có liên quan hay không hả? Chuyện rành rành như vậy rồi mà còn biện minh cho anh ta. Bị một thằng mù kiểm soát rồi sao? Cô có rẻ rách quá không? Tôi thấy cái miệng của cô mới rẻ rách đó. Sao vậy? Lại muốn đánh người nữa sao? Dám sao? Ông nội, cháu sẽ lập tức gọi điện cho trưởng phòng Hồ của tập đoàn Thiên Hải ngay. Alo. Xin chào trưởng phòng Hồ, tôi là Diệp Minh của tập đoàn Diệp Thị. Xin hỏi quý công ty vì sao lại hạ cấp xếp hạng sao hợp tác của chúng tôi vậy? Tập đoàn Thiên Hải chúng tôi có sự đánh giá chuyên sâu, Diệp gia các cô không đạt tiêu chuẩn thì đương nhiên sẽ bị hạ cấp thôi. Chuyện này không liên quan gì đến Dương Phong cả. Mấu chốt ở đây sao? Diệp Minh, trong mắt của cô, một thằng mù tàn tật còn quan trọng hơn Diệp gia chúng ta luôn sao? Rớt từ 3 sao xuống 1 sao sẽ gây ra hệ quả dây chuyền. Đúng là một mối nguy khủng khiếp. Nếu như cháu có thể chấp nhận lời cầu hôn của Trần thiếu gia thì chẳng phải vấn đề trước mắt của chúng ta đã được giải quyết rồi hay sao? Người như Trần thiếu gia mà không muốn, lại chọn một thằng mù, đúng là rẻ rúng không chịu nổi. Sao vậy? Anh không phục sao? Vậy thì anh hãy tìm đến tập đoàn Thiên Hải điều chỉnh sao lại như cũ đi. Không phải là cậu nói viên bích tỷ đó là do Tô Thúy Vân đã tặng sao? Vậy xem ra quan hệ của cậu với Tô Thúy Vân không bình thường rồi. Cậu đi tìm Tô Thúy Vân để giải quyết mối nguy lần này đi. Có vấn đề gì không? Không vấn đề gì. Cậu ta nói không vấn đề gì kìa. Bản thân anh ta đã là một vấn đề lớn rồi, còn nói là không sao. Diệp Minh, một khi đã đưa cậu ta đi thì trước tiên phải giữ cho tốt cái miệng cậu ta đã. Dương Phong, xử lý vấn đề xếp hạng sao? Chỉ quen biết Tô Thúy Vân thôi là chưa đủ đâu. Quen biết sao? Cô là đứa trẻ 3 tuổi sao? Bị lừa dễ dàng như vậy? Dương Phong, ở ngay trước mặt ông cụ mà cậu dám nói là có quen biết với Tô Thúy Vân sao? Không chỉ quen biết mà còn rất thân đó, mạnh miệng thật đó. Chuyện này cô cứ yên tâm đi. Ngày mai, thậm chí là hôm nay đã có thể sẽ có một kết quả tốt rồi. Thật sao? Ông nội, Diệp Minh cứ như vậy mà bị một thằng mù lừa mất tâm trí luôn rồi, làm mất thể diện. Ông nội ơi, chuyện này cứ giao cho cháu đi. Cháu có một người bạn có quan hệ không tệ với trưởng phòng Hồ của tập đoàn Thiên Hải. Bây giờ cháu sẽ liên lạc thử. Thấy chưa hả? Đúng là Châu Vũ của chúng ta. Như đã tìm thấy một nơi nương tựa tốt. Cháu hãy nhìn lại người đàn ông mà cháu mang về kia. Ông ơi, mối nguy lần này đã qua rồi, nhưng mà chúng ta không thể giao lại Diệp ra cho Diệp Minh được nữa đâu. Nếu như Châu Vũ phát huy được khả năng của mình, Diệp ra giao cho hai vợ chồng cháu không thành vấn đề gì. Chiều nay tập đoàn Thiên Hải có một hội nghị xúc tiến đầu tư đấy. Có thể tham gia buổi đầu tư của tập đoàn Thiên Hải, hoặc là đối tác hàng năm sao, hoặc là một công ty có tiềm năng rất lớn được tập đoàn Thiên Hải công nhận. Diệp ra chúng ta trước giờ vốn dĩ không có tư cách để tham gia. Ông ơi, đó còn không phải là do Diệp Minh không có năng lực hay sao? Lúc cô ta vừa mới đến công ty nói rằng muốn làm cho công ty tỏa sáng rực rỡ, kết quả là tất cả chúng ta đều bị lôi vào rắc rối cả rồi. Có thể tham gia hội nghị xúc tiến đầu tư chiều nay thì tất nhiên vấn đề cũng được giải quyết. Vậy tôi lấy vài chỗ nhé. Ôi trời ơi, nói nghe dễ dàng quá nhỉ. Diệp Minh, hai người tụi bay cút đi. Alo, Tô tổng, có thể gửi cho tôi vài tấm thư mời đến dự hội nghị xúc tiến đầu tư của tập đoàn Thiên Hải được không? Được rồi, cảm ơn cô nhé. Thư mời sẽ được gửi đến ngay thôi. Đây là diễn giết nghiện rồi sao? Gọi điện thoại cho Tô Thúy Vân đòi thư mời sao? Ba của tôi còn không có cái bản lĩnh này đó. Cậu ta đúng là không biết rõ năng lực của mình đến đâu mà. Đồ mặt dày không biết xấu hổ. Có phải là mặt dày hay không? Lát nữa chúng ta sẽ biết ngay thôi. Xin chào, xin hỏi cô Diệp Minh là ai vậy? Tôi là Diệp Minh, xin hỏi anh là...
Chào Diệp Tổng, đây là thư mời của Tô Tổng gửi đến. Tô Tổng, là Tô Thúy Vân, của tập đoàn Thiên Hải sao? Toàn bộ Hải Châu chỉ có một Tô Tổng thôi, thư mời cũng đã được gửi tới rồi, tôi về trước nhé. Dương Phong ơi, cảm ơn anh nhiều nhé. Cô là người định mệnh của tôi. Cảm ơn làm gì chứ? Tiểu Dương ơi, cháu có bản lĩnh này, sao không chịu nói sớm chứ? Cháu xem đi, vì hiểu lầm nhau nên mới có cớ sự này. Cháu không thể để bụng đâu nhé. Thư mời này là do cậu lấy được sao? Chứ chẳng lẽ là do anh lấy sao? Đúng là tôi đó. Đây là lịch sử trò chuyện của cháu và trưởng phòng Hồ, ông xem đi. Châu Vũ ơi, anh giỏi thật đó nha. Ông không có thấy trưởng phòng Hồ đồng ý mà. Ông nội ơi, một người có địa vị như trưởng phòng Hồ, trước khi việc này được hoàn thành thì sẽ không nói rõ ràng đâu. Người ta rất chú trọng đến tính thực tiễn. Ông nội, ông xem trưởng phòng Hồ cũng đã gửi đơn xin phép Tô Tổng rồi. Ông nội suýt chút nữa bị cậu lừa rồi. Cậu đã đạt đến đỉnh cao của sự lừa đảo rồi đó. Ông ơi, đây đều là công lao của Châu Vũ nhà chúng ta đó. Không thể nào để cho tên mù này cướp công được đâu. Cướp công người khác. Dương Phong, cậu to gan thật đó. Bị vạch trần rồi mà còn mặt mũi để cười nữa sao? Đầu óc không bình thường. Hội nghị xúc tiến đầu tư chiều nay, mấy người sẽ biết ai mới là người đầu óc không bình thường, ai có mặt dày hơn cả tường thành. Đi nhé. Dương Phong, tôi tiện anh, sao vậy? Cô vẫn muốn giữ cậu ta sao? Không thèm quan tâm Trần thiếu gia mà lại quan tâm đến một người mù nhiều đến vậy. Cô nghĩ gì vậy chứ? Cô là tổng giám đốc của tập đoàn Diệp Thị, đại diện cho bộ mặt của toàn bộ Diệp gia. Để tôi xem nó có dám bước chân ra khỏi cái cửa này không. Tô Tổng, hôm nay tôi đi đến đây để kiểm tra tình hình vệ sinh. Nhân viên vệ sinh hôm nay làm không chu đáo chút nào cả. Đúng vậy đó. Chị họ, mấy cái khác em nghe không rõ, nhưng mà khi nãy Tô Tổng đã nói hai từ lừa gạt kia, chị cũng nghe thấy mà. Cái cậu Dương Phong này, cậu ta chính là một kẻ lừa đảo chuyên nghiệp đó. Thật không ngờ tới Diệp gia của chúng ta cũng có ngày được tham gia hội nghị xúc tiến đầu tư của tập đoàn Thiên Hải. Ông ơi, đây đều là công lao của Châu Vũ đó. Người một nhà, không nói hai lời. Đúng vậy. Tương lai sáng lạn. Đương nhiên rồi. Diệp Minh, cô đang ngó nghiêng tìm gì vậy? Không phải là đang tìm cái tên tàn phế kia chứ? Cô thật sự nghĩ tên rác rưởi đó dám đến hay sao? Cậu ta nói dối như thật, to tiếng vang trời. Cô có thể dùng não một chút được không? Cháu càng ngày càng làm ông thất vọng. Không chạm mặt cái cậu họ Dương kia, tôi thấy trong lòng thoải mái vô cùng. Hy vọng từ nay về sau sẽ không cần gặp lại cậu ta nữa. Dương Phong, anh đến rồi. Sao anh lại đến đây? Tôi muốn đến thì đến, muốn đi thì đi thôi. Cô cấm được tôi sao? Ở Diệp gia có Diệp Minh chống lưng cho cậu, còn đây không phải là nơi cậu có thể gây rối lung tung đâu nhé. Diệp Minh, thời khắc quan trọng liên quan đến sự thăng trầm của Diệp gia chúng ta. Nếu trong lòng của con còn có người ông nội là ông đây, thì kêu cậu ta cút đi. Dương Phong này, hay là anh đi trước đi, có một mình em ở đây thì có bị bọn họ bắt nạt không? Cậu muốn làm tôi tức toi đời luôn sao? Ông nội, bình tĩnh đi. Dù sao thì cậu ta cũng không có thư mời tôi vào hội trường, không cần phải có thư mời. Xông vào sao? Vậy anh vào thử đi. Quay lại đây. Anh ta vào trong rồi. Ông ơi, Dương Phong anh ấy vào trong rồi. Sao anh ta có thể vào được chứ? Chẳng lẽ cậu ta thật sự quen biết Tô Thúy Vân sao? Một tên rác rưởi thúi như anh ta làm sao có thể quen biết người có quyền thế như Tô Thúy Vân được chứ? Cháu không tin đâu. Xin chào, chúng tôi là người của Diệp gia. Diệp gia thì không cần thư mời đâu, mời vào. Diệp gia chúng ta ở tập đoàn Thiên Hải cũng có chút thể diện đó chứ. Người của Diệp gia không cần thư mời. Chẳng phải là nói Dương Phong, cái tên rác rưởi thúi này, vậy mà lại được hưởng lợi từ Diệp gia chúng ta. Dương Phong, anh ta, Dương Phong, nghe tới là thấy phiền mà. Tôi vào rồi này. Nói gì đi nào? Còn không phải là do được hưởng lợi từ Diệp gia chúng tôi sao? Rốt cuộc là có biết xấu hổ hay không vậy? Hưởng lợi của mấy người sao? Còn không phải sao? Một nơi trang trọng như thế này, nếu như không có Diệp gia chúng tôi thì cả đời này cậu cũng đừng mơ vào được. Còn không mau quỳ xuống dập đầu hai cái với tôi. Diệp gia không cần thư mời.
là do chị Tô sắp xếp đó. Chị Tô sao? Sao anh không gọi người ta là mẹ tôi luôn đi? Buồn cười quá đi. Cũng đã gọi là chị Tô rồi. Có thể thấy được cậu với Tô tổng thân thiết như thế nào rồi. Hay là cậu kêu Tô tổng giúp Diệp ra nâng cấp sao lên một chút đi. Minh Minh, chuyện đánh giá sao cô cứ yên tâm. Tôi đảm bảo với cô, nhất định sẽ là 3 sao trở lên. Nói như vậy thì Diệp ra chúng tôi còn phải cảm ơn anh nữa sao? Nếu như mấy người còn có lương tâm thì quả thật là nên cảm ơn tôi đi. Nói khoác mà không biết ngượng. Ông nội, không nên so đo với một thằng điên. Không phải là trúng kế cậu ta rồi sao? Buổi trưa cháu đã đi ăn cơm với trưởng phòng Hồ rồi. Trưởng phòng Hồ nói sao? Trưởng phòng Hồ không nói rõ, nhưng mà cháu đã nắm được đại khái ý chính. Việc khôi phục lại xếp hạng sao như cũ theo lý thuyết là không có vấn đề gì. Vậy thì tốt quá rồi. Ông nội, ông nói xem, nếu như nhà chúng ta không có Châu Vũ thì phải làm sao đây? Ai là người quan trọng với Diệp gia, trong lòng ông biết rõ. Tầm quan trọng của Diệp Minh đối với Diệp gia là thứ mà mấy người không thể tưởng tượng được. Anh không nói chuyện, không ai nói anh câm đâu. Trưởng phòng Hồ đến rồi. Trưởng phòng Hồ, chúc mừng ông cụ nhé. Ý anh là thứ hạng sao của Diệp gia đã được nâng lên 5 sao rồi. 5 sao sao? Thật sự không biết làm thế nào để cảm ơn trưởng phòng Hồ đây. Cảm ơn tôi làm gì chứ? Trưởng phòng Hồ, Châu Vũ gọi anh đến là anh đã giúp đỡ Diệp gia nâng hạng lên 5 sao thì không phải chúng tôi nên cảm ơn anh sao? Bộ Diệp gia mấy người định hại tôi sao? Trưởng phòng Hồ có ý gì vậy? Tôi không có tư cách nâng hạng Diệp gia lên 5 sao. Những lời như vậy sau này đừng có nói nữa nhé. Dương Phong, thật sự là anh. Tôi đã bảo cô yên tâm từ lâu rồi mà cô có thèm nghe tôi đâu. Tiểu Dương này, cậu với Tô tổng thân nhau như vậy thì cậu phải giúp tôi giới thiệu một chút nhé. Nếu để Tô tổng gặp được ông, sợ là sẽ tức giận đó. Ý cậu là sao? Ông xem viên bích tỷ trị giá 10 triệu như rác mà đập vỡ, đổi lại là ông có tức giận hay không? Dương Phong, Tô tổng rất khó nói chuyện sao? Đối với kẻ mà cô ấy không thích thì cô ấy vô cùng khó nói chuyện. Mong nghĩ cách nào đó đi. Tô tổng mà truy cứu xuống sẽ liên lụy đến Châu gia đó. Dám liên lụy đến Châu gia thì tôi sẽ ly hôn với cô ngay lập tức. Em yêu anh nhiều như vậy, chỉ có một cách thôi. Đi cầu xin Dương Phong đi. Anh kêu em đi cầu xin cái thằng rác rưởi thúi đó sao? Còn dám kêu người ta là thằng rác rưởi sao? Dương Phong, đều là người một nhà cả, cậu có thể đừng trách móc. Tôi xin lỗi. Viên bích tỷ trị giá chục triệu mà chỉ nói một câu xin lỗi thôi sao? Quỳ xuống, quỳ với Minh Minh đó. Nếu như Minh Minh có thể tha thứ thì tôi có thể cân nhắc bỏ qua chuyện này. Bảo tôi quỳ với anh sao? Anh nhận nổi cái quỳ này không? Cái đồ rác rưởi thúi. Diệp Như, sao lại ăn nói với Tiểu Dương như vậy? Em muốn ly dị đúng không? Mọi người nhìn đi. Trần Kim Phong, vậy mà lại ở cùng với giám đốc bộ phận tiếp thị của tập đoàn Thiên Hải sao? Chuyện này có nghĩa là gì sao? Trịnh Ngọc Minh, Trịnh tổng là người mà trưởng phòng Hồ có thể so sánh sao? Cấp cao thực sự của tập đoàn Thiên Hải. Thời điểm này mà Trần Kim Phong và Trịnh Ngọc Minh lại ở cùng nhau là để xem xét lại hợp đồng nâng cấp xếp hạng sao của tập đoàn chúng ta. Còn không hiểu sao hả? Cô đúng là hết thuốc chữa rồi mà. Anh mới hết thuốc chữa đó. Vừa mới đánh Trần thiếu gia, bây giờ lại cướp công của Trần thiếu gia. Anh có bao nhiêu cái mạng chứ? Thấy chưa, ông đã nói rồi. Từ 1 sao điều chỉnh thẳng lên 5 sao thì chỉ có Trần thiếu gia mới có cái năng lực này mà thôi. Sức mạnh của Trần gia đã đạt đến mức này rồi sao? Khoan hãng nói. Trần thiếu gia và Trịnh tổng qua đây rồi. Diệp tổng, chúc mừng nhé. Tôi sẽ phụ trách việc hợp tác với Diệp gia. Sau này hãy chiếu cố nhiều hơn nhé. Là Trịnh tổng chiếu cố chúng tôi mới đúng. Minh Minh, làm đối tác 5 sao của tập đoàn Thiên Hải là món quà cưới đầu tiên anh dành tặng cho em. Thấy thế nào? Có thích không? Trần thiếu gia, món quà lớn này của cậu, Diệp gia chúng tôi không biết làm sao để báo đáp. Ông nội, chúng ta là người một nhà, không cần nói hai lời đâu. Vì Minh Minh mà đánh đổi tất cả, cháu cũng nguyện ý. Minh Minh, mở to mắt ra nhìn cho rõ. Cái gì mới là đáng tin cậy? Chọn đàn ông thì phải chọn người như Trần thiếu gia đây, không giống như một số người nào đó. Thằng mù này sao còn ở đây nữa vậy? Ai mà biết được chứ. Giống như cái đuôi chó vậy đó. Cậu ta nói việc nâng Diệp ra lên 5 sao chính là công lao của cậu ta đó. Anh ta còn bắt tôi quỳ xuống nữa đó.
Tôi thấy cậu chán sống lắm rồi đó. Mắt của anh đã bắt đầu xuất hiện triệu chứng khó chịu rồi đúng không? Không sao, bụi bay vào mắt thôi. Vô cùng yêu thích Minh Minh chứ gì. Tôi nói cho cậu biết, tôi theo đuổi Minh Minh cũng chỉ vì muốn đổi gió thôi. Đợi đến khi tôi theo đuổi được rồi thì tôi sẽ tặng cô ta cho rất nhiều đàn ông khác. Có tức giận không nào? Trịnh tổng, tập đoàn Thiên Hải và Diệp gia có thể trở thành đối tác 5 sao là nhờ ai? Tôi nghĩ anh là người hiểu rõ nhất nhỉ. Quả thực là tôi biết, chắc chắn là nhờ Trần thiếu gia rồi. Là nhờ cậu Dương. Cậu Dương sao? Dương nào cơ? Tuyệt đối không thể nào. Trịnh tổng này, ông đã nói nhầm họ Trần với họ Dương rồi sao? Là Trần hay là Dương? Tôi còn có thể nhầm được sao? Trần Kim Phong, tôi nể tình cậu là người thừa kế của Trần gia nên đã nói thêm vài lời với cậu. Đừng vì vậy mà cho rằng cậu có thể tùy tiện sỉ nhục tôi nhé. Dự án hợp tác mà ba cậu đã bàn với tôi không cần phải tiếp tục nữa. Trịnh tổng, Trịnh tổng, Trịnh tổng ơi. Tiểu Dương, cháu đó uống nhiều súp gà vào nhé. Cháu biết là Dương nào rồi. Số điện thoại của Dượng cháu. Dượng của cháu họ Dương đó, Dượng Dương Bình. Đúng đó, cháu nhớ ra rồi. Dượng của chúng cháu là nhà cung cấp lớn nhất của tập đoàn Thiên Hải. Dượng ơi, có phải gần đây Dượng đã cùng với Tô tổng của tập đoàn Thiên Hải nhắc về chuyện đánh giá xếp hạng sao hay không ạ? Đã gọi một cuộc điện thoại, chắc cũng có ích một chút đó. Bảo ông Diệp yên tâm đi. Kết quả xếp hạng đã có rồi ạ. Là 5 sao ạ. 5 sao sao? Không ngờ là Tô tổng lại cho Dượng thể diện như vậy. Lần này thì cậu không thể cướp công được nữa rồi nhỉ. Cả lũ mấy người. Ông nội, ông không thể chỉ vì một cuộc điện thoại mà. Cháu muốn nói gì? Cháu bị một thằng đàn ông xoay như trong chóng vậy. Ông thấy cháu đã không còn năng lực đảm nhiệm chức tổng giám đốc nữa rồi. Ông tuyên bố từ giờ trở đi tổng giám đốc tập đoàn Diệp Thị là Diệp Như. Cảm ơn ông nội. Ông nội thật sáng suốt, còn tôi thấy là ngu ngốc đó. Cậu, ông nội ơi, ông tức giận như vậy là đã trúng kế của cậu ta rồi. Bây giờ tôi là tổng giám đốc, bây giờ cô đã không còn đủ tư cách để ký hợp đồng nữa rồi. Ông ơi, cút, cút đi cho ông. Minh Minh, tin tôi đi, bọn họ sẽ phải cầu xin cô thôi. Diệp Minh bởi vì quá tin tưởng anh mới ra nông nỗi này đó. Không cần quá lâu đâu, mấy người đều sẽ phải cầu xin Minh Minh thôi. Tôi cầu xin cô ta sao? Nếu như tôi không cầu xin thì anh hãy tự vào miệng mình đi nhé. Vậy nếu như cô cầu xin thì sao? Thì tôi sẽ gọi anh là ba. Được, vậy thì cô cứ chờ để gọi tôi là ba đi. Đi. Minh Minh, anh đừng đi theo tôi nữa. Tôi muốn được yên tĩnh một mình tôi. Người thân như vậy không đáng để cô buồn lòng đâu. Nếu không có Diệp gia này thì tôi sẽ giúp cô gây dựng nên một Diệp gia khác. Hôm thứ 3 đã dỗ dành người định mệnh của cậu. Vui vẻ rồi chứ? Chuyện kể ra thì dài đấy. Nâng hạng lên 5 sao. Vẫn chưa hài lòng sao? Diệp gia tham lam nhỉ? Chị Tô hiểu lầm rồi. Diệp gia là một đám người đầu óc có vấn đề. Qua cầu rút ván dễ xử lý mà. Tôi kêu chị Ngọc Minh lúc ký hợp đồng sẽ chỉ định Diệp Minh đảm nhiệm. Vậy thì cảm ơn chị nhiều nhé. Thật ghen tị với người định mệnh của cậu đó. Đến đây, massage giúp tôi. Được. Cái gì? Được, tôi sẽ qua ngay. Sao vậy? Có chút chuyện. Vậy để tôi đi theo chị qua đó nhé.